đồ ăn đầy đá các anh nhé. Về chỉ hâm lại thôi. Là những tí biết gái em như ấy là chứ không anh đẹp mà. nó đồ ăn kho anh. Đó. Không tách ra được à? Chỉ còn một cái nữa gì? Thôi bỏ đi không sao đâu, để mai tách. Mai mình biết tách. Áo này à ha. Được rồi. Tao lấy cái xô sạch thì lau. Quên không ấy cái nước cái xô. Lau hết cái keo không là cái keo ngập nước của con bếp á. Hết keo không? Gangnam Style.